Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xóa phông nền xanh trong phần mềm Premiere. Trước tiên chúng ta hãy khởi động phần mềm Premiere lên. Sau đó chúng ta tạo ra một project, đặt tên tùy ý. Ở đây mình đặt tên là xóa phông nền xanh. Sau đó mình sẽ OK. Các bạn chú ý cho mình cửa sổ project. Cửa sổ này là dùng để đưa vô những cái file phim để mình xử lý. Phim màn hình xanh và phim hình nền mình đã chuẩn bị sẵn ở trong máy tính của mình. Nếu các bạn chưa có thì các bạn hãy chuẩn bị. Bây giờ mình click chuột phải vào đây, mình import vô. Đây các bạn, đây là những cái bộ phim mình đã quay này các bạn. Bây giờ trước tiên mình sẽ chọn ra một cái hình nền. Một hình nền để làm cảnh chung các bạn nghe. Là hình nền đây này, mình chọn hình này là một này. Đây cái video các bạn nghe. Rồi tiếp theo mình sẽ chọn một cái video mình đang đứng đường đi. Rồi, video. Mình sẽ chọn hai video này, mình nhấn Ctrl giữ nguyên và chọn hai video này. Thì mình dự định của mình sẽ là tách cái nền xanh này các bạn này. Đó, chỉ lấy cái người đường thôi và ghép vô cái cảnh này, cảnh video này. Đó, bây giờ mình open. Sau đó mình sẽ kéo hai video này vô luôn. Rồi, video này thì để cho dễ mình xóa cái tiếng đi. Còn nếu các bạn làm cần giữ tiếng thì các bạn không nên xóa nghe. Ở đây mình xóa để cho mình làm cho các bạn dễ hiểu. Mình lưu lại này. Rồi, bây giờ đây là video mình đang đứng đường các bạn này. Và đây là video hình nền. Các bạn thấy chưa? Rồi, video này hình như cái video hình nền nó nhỏ các bạn. Mình cho nó to lên. Để cho to lên rất là dễ, các bạn click đôi vô. Sau đó bạn kéo ra. Đây. Rồi, thì video hình nền sẽ là video ở dưới. Và video màn hình xanh sẽ là video ở trên. Các bạn chú ý nghe. Mình click chuột trái giữ nguyên, kéo lên là xong. Rồi sau đó mình kéo video này vô. Đó. Và mình sẽ chọn ra một đoạn để coi mình lấy cái video. Rồi đây mình lấy từ đây đi các bạn. Đó, rồi xong mình kéo qua đây. Sau đó mình kéo cho nó bằng với cái này nghe. Rồi như vậy đã xong. Mình đã sắp xếp xong rồi này các bạn. Nhưng mà các bạn thấy không? Cái video mà cái cảnh hồi nãy, cảnh này nè, nó đâu mất. Bởi vì mình kéo nó nằm lên trên rồi các bạn. Bởi vì do mình chưa xóa những cái đoạn này đi. Nên là cái hình này nó không thấy được các bạn. Bây giờ mình sẽ xóa đi cho các bạn nghe. Rồi, trước tiên là các bạn hãy suy nghĩ cho mình. Sau khi các bạn làm ấy, thì cái việc đầu tiên các bạn nhớ đó là hiệu ứng. Thì mọi phần mềm nó đều có hiệu ứng để xử lý những cái chức năng như xóa nền xanh này chẳng hạn, rất là nhiều hiệu ứng các bạn nghe. Thì các bạn để cho mình một effect, các bạn thấy chưa? Đó, rất là dễ nhớ đúng không các bạn? Rồi sau đó các bạn tìm đến cho mình một cái hiệu ứng tên là Ultraki. Đây các bạn, nó đây là cái để xóa cái này đó các bạn. Rồi các bạn kích chuột trái giữ nguyên kéo vô, thả ra. Đó, các bạn chú ý kéo vô cái video mà có màn hình xanh các bạn nghe. Có cái nền xanh này. Đó, chứ không kéo video dưới nghe. Video dưới là cái video nền thôi. Mình muốn xử lý video nào thì kéo vô cái video đó. Sau khi kéo vô thì các bạn, nhiều lúc các bạn vô tình các bạn click ra ngoài các bạn không thấy nghe. Nhưng các bạn phải click vô cái video mà các bạn cần xử lý này. Sau đó các bạn tìm đến cái mục Effect Control. Nếu như nó không nằm ở mục đó thì các bạn tìm cái mục này, kích ra nghe. Chứ nhiều lúc các bạn mới làm là hay bị nhầm lắm. Nó đang ở đây các bạn không thấy nó nằm ở đâu hết, không? Nên các bạn chú ý mình click vô đây, sau đó tìm cái mục Effect Control trong Premiere này. Đó, nó có cái mục này. Rồi, thì cái mục Ultraki nó vừa kéo vô các bạn này, các bạn thấy chưa? Thì trong cái video này nó có một số hiệu ứng mặc định này. Cái này thì các bạn biết thôi, không cần quan tâm lắm. Đó, mình kéo vô đây. Rồi, bây giờ các bạn click đổ xuống này. Có một cái thuộc tính rất là quan trọng trong cái hiệu ứng Ultraki, đó là Key Color. Là cái màu mà các bạn cần xóa ra khỏi cái video đó. Chọn cái tông màu đó. Rồi, để xóa được các bạn tích vô đây cho mình. Click chuột trái nghe, sau đó các bạn rê chuột đến cái vùng cần xóa. Cái vùng màu xanh này các bạn này. Thì các bạn click ở đâu cũng được hết. Nhưng mà các bạn nên kích ở vùng ở giữa cho mình. Bởi vì nó là vùng cân bằng giữa màu sáng này, màu tối này. Đó, thì các bạn nên chọn cái vùng ở giữa để nó xử lý cho nó dễ. Rồi, tích vô. Các bạn thấy chưa? Thì bây giờ các bạn thấy nó xuất hiện cái bầu trời này, cái video ở dưới các bạn này. Các bạn thấy chưa? Nhưng mà nó có một cái trường hợp là chỗ nào nó không xóa được. Đó, thì bắt đầu mình sẽ hướng dẫn tiếp cho các bạn cách xóa triệt để luôn nghe. Rồi, bây giờ video này mình sẽ cho nó to ra chút. Mình sẽ kéo xuống. Ok, cho nó dễ đúng không? Dễ xử lý. Rồi, kéo xuống đây. Bây giờ chúng ta để ý cái thuộc tính này cho mình này. Hiệu ứng này. Đây, opacity này là độ trong suốt đó các bạn. Đó. Thì các bạn tích vào đây cho mình. Các bạn chú ý nghe. Hồi trước mình mới làm nó hay bị nhầm là mình chọn cái này các bạn này. Nhiều lúc làm sao nó không được. Mình mới hỏi tại sao xóa phông này không được. Nhiều lúc mình quên mất, bởi vậy mà các bạn chú ý cho mình để xóa được những cái vùng này này. Những cái vùng mà không có nằm trong xanh ấy, thì các bạn chọn cái này cho mình. Đó. Tích vào đây các bạn nghe. Sau đó các bạn kéo vô. Đó, chọn trong cái miếng vải này, miếng vải xanh các bạn thấy chưa? Đó.
Rồi, ok. Để cho triệt để hơn thì các bạn tiết trục trái vô đây, kéo xuống cho nó lắp xuống dưới đây nghe. Đó, ok chưa? Rồi. Mình cách ra ngoài cái cho nó mắc cái chấm chấm đi. Đó, các bạn thấy. Nó vẫn chưa hiệu quả đúng không các bạn? Đó, nhưng mà dần dần thì nó xóa cái nền xanh là triệt để hơn rồi đó. Đó. Tiếp vô bây giờ xử lý tiếp này. Trước tiên là các bạn để với mình cái thuộc tính opacity này. Cái chỗ này các bạn thấy nó bị sát nát chưa? Để mờ cái chỗ này thì chúng ta chọn vô cái mắt này các bạn này. Sau đó các bạn kích chuột trái vào đây, kéo sang phải cho nó tăng cái giá trị lên. Đó, lên 61 hồi nãy 10 lên 82 này. Đó, như vậy là mình nghĩ được. Ok chưa? Cách ra ngoài cái coi. Đó, thì bây giờ nhìn nó dễ nhìn hơn lúc nãy thôi, chứ còn nó vẫn chưa xóa triệt để đúng không các bạn? Đó. Bây giờ tiếp theo này. Thôi cái này đóng lại đây, coi như vậy là xong đó. Cái hiệu ứng này chỉ dùng chừng đó thôi, dùng cái mắt và kéo cái này lên thôi là xong. Rồi. Bây giờ mình sẽ tắt hiệu ứng cho các bạn xem nghe. Để tắt cái hiệu ứng này đó, các bạn thấy giờ lúc đầu thấy không? Nó đâu xóa được cái này đâu. Mình phải dùng cái opacity này để cho nó xóa cái đó. Ok chưa? Rồi. Tiếp theo mình tác động tới cái hiệu ứng Ultra Key. Để xóa triệt để hơn thì chúng ta hãy vô cái mục này cho mình. Đây. Nó có nhóm đầu tiên các bạn này. Cái nhóm đầu tiên là cái nhóm để mình mở lên cho các bạn nghe xem nghe. Mình phóng to lên này. Cái nhóm đầu tiên là thông số là M. Đây cái nhóm này các bạn này, thông số là M. Cái nhóm thứ hai làm sạch M. Cái nhóm này làm sạch M này. Và nhóm chỉnh màu là hai nhóm này. Thì cái nhóm này thì cái nhóm phụ thôi, nhưng mà chúng ta cũng phải biết. Rồi trước tiên thì chúng ta hãy chỉnh. Cái này nó có nhiều thông số lắm các bạn. Thì để mò thì dễ thôi các bạn. Các bạn xem nghe. Bây giờ các bạn mình click chuột trái vào đây, giữ nguyên kéo sang phải. Đó mình thấy như vậy không được đúng không? Thì mình undo lại, undo là cái nút này các bạn này. Đó, như vậy là xong. Mình kéo sang trái coi thử sao. Bạn không được luôn. Nó không có tác dụng gì hết. Rồi bây giờ mình kéo từ từ thế này, coi thử nó có đỡ hơn không. Mình kéo sao nó đỡ, nó nhìn cái phông này nó dễ nhìn hơn là được. Nhưng các bạn không khả thi lắm. Rồi, thuộc tính mình bỏ qua nghe. Tiếp theo này, highlight là độ sáng này. Cái là độ trong suốt này, độ sáng này. Giảm sút. Đó, các bạn đỡ hơn này đúng không? Mình tăng lên. Chuyển mặc định. Mình giảm về. Giảm về không thì các bạn nó sẽ làm sạch được hơn một tí. Rồi tiếp theo cái shadow là cái độ tối đó các bạn. Đó, nó cũng đỡ hơn một tí. Nó đỡ hơn tí đúng không? Bây giờ ví dụ để mặc định cho các bạn thấy vùng này chưa? Bây giờ mình cho nó nhỏ xuống này, cái trục trái giữ nguyên kéo sang trái nó nhỏ hơn. Đó, đỡ hơn tí đúng không các bạn? Thì các bạn cứ cái nào đỡ hơn thì các bạn để nguyên đó cho mình. Rồi tiếp theo cái này tăng lên, không thấy gì hết, kéo xuống vẫn bình thường thôi, để mặc định đi nghe. Rồi tiếp theo tăng lên. Rồi tăng lên các bạn thấy nó đỡ hung hơn chưa? Như vậy là thuộc tính này đã được. Nhiều lúc các bạn không cần nhớ nó là cái làm cái gì đâu các bạn. Đó thì theo kinh nghiệm của mình là vậy đó. Bởi vì nó tùy theo video nữa. Cái phối màu nó như thế nào nó sẽ xử lý khác nhau, thì các bạn cứ kéo sang phải sang trái, bao giờ thấy cái nền nó xóa sạch là được. Đó. Rồi. Nhưng mà cái chỗ này các bạn thấy còn không? Nó cũng chưa được triệt để lắm đúng không? Rồi. Thôi cứ để nó đi. Rồi bây giờ mình đóng nhóm lại nghe, mình chuyển sang cái nhóm này đây, làm sạch mờ. Thôi các bạn nghe là nó thấy nó hấp dẫn rồi đúng không? Làm sạch mờ này. Đó. Cho cơ này nó có mình nó dịch ra này, bóp lại này, độ mềm này. Đó. Bóp lại có nghĩa là gì? Cho cơ là có nghĩa là gì? Là những cái viên này các bạn này. Nhiều lúc ấy, là các bạn để ý, nếu mà mình người xử lý không kỹ ấy, nó bị xanh xanh các bạn thấy chưa? Nó bị xanh, nó bị dư mà. Thì bây giờ mình bóp nó lại một chút. Để bóp lại thì các bạn tăng lên thôi, kéo sang phải cho mình nghe. Rồi kéo sang phải bóp lại. Đó, nó bóp lại, nó bóp nhưng mà đừng có nhiều quá các bạn nghe. Nếu nhiều quá nó lõm vô nhìn nó xấu lắm đúng không? Thì mình nên chọn cỡ 5 hoặc là 7 thôi, vừa thôi nghe. Rồi tiếp theo là độ mềm. Thì bây giờ cái này nó sắc đúng không? Khi mình bóp vô thì nhìn nó vẻ như là nó không được thật cho lắm, thì mình tăng lên cỡ 10 thôi được rồi. Đó, 15 10 đó, cho nó mềm một chút là được thôi. Rồi xong. Cái độ tương phản này. Đó mình nhìn sau video nó tối quá thì có thể tăng lên, sau đó tùy ha. Rồi cái độ giữa này, cái điểm giữa này. Rồi thì các bạn làm sao cho nhìn nó kéo cho nó vừa là được thôi. Đó. Cái này thì nó cũng tác dụng ít. Rồi tiếp theo nó có hai cái nữa các bạn, là cái chỉnh màu. Thì khi mình làm như vậy thì video khi mình xóa phông này, các bạn để ý trên VTV mà một số chương trình thời sự họ xóa phông này, nó nhìn cái da màu của con người nhìn nó nhợt nhạt, nó ghê lắm. Bởi vì khi mà dùng cái chức năng này làm màu da nó bị thay đổi các bạn, nó chuyển sang màu vàng với màu xanh. Đó, bởi vậy mà mình cần phải chỉnh cái này một tí cho màu nó tươi lên một chút. Ví dụ như cái này. Để mình xem nghe. Nó có nhiều cái rất là hay các bạn này. Mình kéo lại lên các bạn. Là cái này thì màu nó bớt mất rồi, không quan trọng. Cái này cũng không được luôn.
cái độ nóng này, độ nóng thì kéo lên coi đó, kéo lên tí nữa thì cái này là cái độ nóng đó các bạn. Rồi cái này quan trọng các bạn này đó, ví dụ đi mình nên tăng lên cỡ 120 đi là màu nó sẽ sặc sỡ hơn chút nữa. Nhưng nhìn có vẻ như là nó bị đậm đúng không các bạn, mình cho cỡ 110 thôi đó, thế là được rồi. Rồi kéo cái này sang phải nữa là màu nó đẹp hơn, cái kiểu vậy nó sáng hơn đó các bạn đó, thấy chưa? Rồi thì nó chỉ có như vậy thôi các bạn. Nhưng mà chỗ này nó còn dính cái này các bạn này, thì để xử lý được cái này thì các bạn hãy quay lại cái này cho mình, bởi vì cái viền hồi nãy mình làm nó bị cắt nó chưa đúng đó các bạn. Đây các bạn thì các bạn tích vô đây cái cho mình, phần kéo vô cho mình nghe đó, ok chưa? Kéo vô bên này cũng vậy, kéo lún vô chút, rồi ok. Rồi cách ra ngoài cái coi, rồi các bạn thấy chuẩn chưa? Rồi để mình mở lại cho các bạn xem nghe. Đó các bạn thấy chưa? Đó, bây giờ nó xóa phông nền đó. Rồi xin cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cần hỏi có thể comment phía dưới video, mình sẽ trả lời giúp các bạn. Để nhận được video mới nhất các bạn có thể đăng ký kênh. Xin cảm ơn các bạn đã xem video.